ăn trộm ăn cắp thế. Cuộc là hai thằng nào lấy cam, thằng nào trộm gà? Nó lấy cam, thằng này trộm con gà. Có đúng như thế không? Bây giờ đã đi làm cùng nhau rồi, phải cùng nhau chịu thôi, biết làm thế nào. Sẽ không nói chuyện mà ngồi ở đây nói chuyện thế này đâu. Chắc chắn phải có biện pháp khác rồi. Đấy, hai thằng nghe rõ chưa? Cái cam nhà mình ấy, có phải chồng con mang đi sửa đâu. Hôm nay lên trên họ mới nói với công an họ lấy thôi, họ còn vào hôm trước rồi. Mai cho nó leo lên đây luôn. Có cái dàn đây còn chắc không? Alo? Vâng, có phải chị Tiên không nhỉ? Vâng. Thế em mời chị lên trên cơ quan này, tôi có tí việc nhé. Vâng, mời. Vâng, chị lên luôn nhé. Vâng, nhé, chào chị nhé. Chắc họ bắt được cái thằng kia rồi. Công an gọi bảo mẹ lên làm việc. Con ở nhà nghỉ ngơi nhá. Chồng thế này xong rồi. Mẹ đi xem họ nói cái gì. Con ở nhà nghỉ ngơi nhá. Mẹ đi lấy xe đi luôn. Con ở nhà nhá. Công an gọi mẹ đi một tí mẹ về. Trời sắp mưa rồi. Nếu con đi cho gà cho vịt ăn đi nhá. Ra kia mở cổng cho mẹ.
Giờ kia cho hỏi hôm qua những gì mà mày khai đã đúng chính xác chưa? Qua cháu thấy hết sự thật rồi. Có đúng như thế không? Có. Nếu mà một tí nữa là thằng Thủy nó lên là khai nó không khớp thì mày chịu trách nhiệm đấy nhá. Vâng. Đấy lúc đấy là không ai đi giảm tội cho đâu. Lúc đấy là tội của mày là nặng đấy, che giấu tội phạm đấy. Thế hôm đấy cậu lấy cái gì nữa? Cái gì với cái gì nữa? Hôm trước nữa thì đụng trên cái camera vào con gà. Đấy, tại sao mà hôm qua mà lại cậu không khai ra, hôm nay mới khai ra? Cháu sợ. Nói. Bây giờ biết tội gì chưa? Được. Con gà với lại camera là mày mang đi đâu rồi? Camera thì cháu bắn rồi. Con gà thì cháu với thằng Thủy ăn. Bán số tiền ở đâu? Số tiền bán camera ở đâu? Tôi xem nào. Thằng Thủy cầm đi mua thuốc hết rồi. Thằng Thủy đấy là mày mưu cho cháu làm à? Vâng. Cháu không có ý gì đâu mà. Thế là mày cứ nghe cho nó xui dục là mày cái gì mà cũng làm à? Tưởng nó rủ đi làm gì, xong đến đấy nó lại rủ vào ăn trộm. Mày biết làm cái hành vi đó là vi phạm gì không? Không luật. Đấy. Biết vi phạm như thế mày còn làm cái gì? Cái camera mày bán được bao nhiêu tiền rồi? Bao nhiêu? 500 à? Cái số tiền đấy là bây giờ ai cầm rồi? Chỉ cầm đúng không? Ngồi xuống đây. Thằng này là thằng Thủy đúng không? Tại sao hôm qua là trốn đi? Đâu, cháu có trốn đâu. Bỏ khẩu trang xuống. Đề nghị bỏ khẩu trang. Bỏ khẩu trang xuống. Thế kia, ngồi nghiêm túc không? Tại sao là hôm qua về nhà bắt được thằng này là đi trốn đi đâu? Đâu, mày cháu có quen đâu. Qua cháu có đi đâu. Mày cầm đầu phải không? Ai thằng này cầm đầu? Mày làm gì cháu quen. Mày rủ tao đi. Không quen thế mà hôm qua là vẫn thấy gọi nhau bình thường mà. Đổ tội cho tao. Đấy. Bây giờ hai thằng xem xét đi. Có phải mày cầm đầu đi rủ nhau đi trộm cắp đúng không? Chú ạ, cháu nói thật luôn. Hôm qua ấy là cháu có được đưa nó đến đấy nhưng mà cháu có vào nhà đấy đâu. Thằng này nó tự vào mà. Tại sao là cứ bảo cái thằng này cứ bảo là mày rủ nó đi thôi? Không, cháu không biết gì. Thằng này nó tự vào ấy mà. Mày bảo cho tao vào xong mày canh cửa mà. Rút cuộc là ai cầm đầu nào? Ai dẫn đưa nhau đi làm cái này nào? Ai đi trước? Mày cầm đầu mà. Này, nó còn định rủ trộm xe nữa. Đấy. Bây giờ còn có gì cho cái nữa không? Định trộm cả xe nữa cả. Đấy. Bằng chứng đã đầy đủ danh đấy rồi. Bây giờ còn cái gì nữa không? À, Thủy chưa hỏi. Hôm qua mày lấy những cái gì mày khai hết cho tao để tao còn ghi vào đây. Hôm qua cháu Không có xong đâu. chỉ đưa nó đến cái đấy đó, xong cháu cho nó không tự vào lấy mà cháu có biết đâu, cháu không định xương nó mà cháu có lấy cái gì đâu. Nếu mà mày không hợp tác với chú là
chú không tha được đâu. Được. Không phải là Cháu có được lấy cái gì đâu. cái việc Mày này là qua rất là rủ nghiêm tao trọng đấy đấy. xong giờ lại thế, bảo tao vào lấy xong mày canh cửa xong rồi trốn đi. Nhưng mà tao có được lấy cái gì đâu. Mày vào lấy mà. Mày rủ tao vào. Rút cuộc cả hai thằng nào mà cầm đầu đi làm cái việc đấy. Mày Nếu mà không khai rõ ràng, không khai sự thật là không được pháp luật khoan hồng đâu. Đấy, tội là không phải nhẹ đâu, dám đi trộm các tài sản của người ta chứ không phải là cái việc này là rất là nghiêm trọng đấy. Rồi, hai thằng kia là gì đấy, thấy đá nhau ấy. Thì hôm trước là về trộm những cái gì nhỉ? Cái gì? Khai rõ nhá, khai chính xác nhá, không tí nữa người nhà Hôm trước đó. đến là nếu mà không khai chính xác là lúc đấy là tội chứ không phải nhẹ đâu nhá. Nói trước ấy. Phải, hôm trước cháu có được đi đâu. Mới hôm qua cháu đi thôi. Cháu hôm trước có được lấy cái gì đâu. Hôm qua cháu đi cháu cũng không được lấy cái gì đâu. Thằng này nó bắt từ chui vào lấy rồi. Thằng Dược có đúng thế không? không, hôm trước mày tự lấy cái cam ấy, còn bắt con gà thì Đấy, bây giờ hai thằng cứ đổ tội nhau đúng không? Rứt cuộc là thằng nào lấy những cái gì nào? Trộm cam là thằng này đúng không? Gà cũng thằng này đúng không? Cháu có được lấy đâu. Thằng này nó bắt từ chui vào lấy hết. Nhưng mà lần trước cháu có được đi cùng này đâu. Thằng nào đi cháu biết đâu. Nếu mà không khai rõ ràng là tiếp tục nhốt vào. Đấy, không thả ra đâu. Nhưng mà không được lấy mà. Hôm qua mới được lấy thôi. Còn lần trước thì cháu không được đi đâu. Cháu mới hôm qua thằng này nó rủ cháu đi đi. Tí nữa chủ nhà đến là sẽ rõ. mày lại cái qua lấy cái cam kia lấy cái cam. Kìa kìa, ngồi im vào, có cam vào. Không nghe ngang thế được nhá. Vào đây rồi. Đó, chị mời chị ngồi đi. Ngồi nghiêm túc không? Tôi đã triệu tập được cả thằng chị này đến rồi. Đấy thì hôm qua thì chị mất những cái gì ấy thì chị đã cứ khai rõ là còn hai thằng này nó khai chưa hết đầy đủ không? Đấy, vẫn còn thiếu, cho nên là bây giờ chị mất những cái gì chị khai tiếp để em còn đi với bên bạn. Cách đây một hôm kia ấy, nhà đi hai mẹ con đi làm về phát hiện nhà có cái cam không biết đi đâu, nhưng mà không biết được, cũng chưa được điện hỏi xem có phải con rể mang đi sửa không, nhưng mà bây giờ mới phát hiện mất trộm thế này. Chỉ là nghi cái cam cũng bị mất đấy, bị người ta tháo. Ra chị xem còn mất những cái gì nữa không? Gà vịt các thứ này. Gà vịt nhà cũng toàn thả, cũng chưa phát hiện mất cái gì. Còn qua cái cam là không biết đi đâu, không nhìn thấy. Chính là cô không biết là thằng này là trộm cam của nhà chị này. Nhưng hóa ra là hai thằng này trộm cả, Vâng, nhưng có biết đâu. vâng. Em đã ghi vào biên bản đầy đủ đấy hết rồi. Nha. Vâng. Đấy. Không ngờ vào chắc Thì còn hôm trước thì thằng này là không chịu khai hết. Đấy, thì chỉ tập được thằng này nên là khai hết rồi. thế là hóa ra là cái cam của bọn này tháo ra đi bán rồi phải không? Điên này, tao đâu tháo đâu. Mày tháo ấy, mày cứ vào lấy tao tháo. Thằng này ở rồi mang đi bán rồi, được 500.000 đấy. Đấy. Còn cái số tiền là của cam, là cái số tiền đấy bán đi là của thằng này, bây giờ thằng này là cầm này.
phải làm gì thế nào đi. Nhưng mà không phát hiện mất cái vụ nồi này, còn chưa biết cái cam là bị trộm đâu, cứ nghi ngờ mà là Chắc nhà chị còn thêm nghĩ chắc còn rất nhiều đấy, chẳng qua là chị không để ý thôi. Hai thằng này là từ ban đầu đã, cái thằng này khai là nó cũng rõ ràng rồi, đã tình nghi rồi đấy. bởi vì chuồng gà các kiểu vừa rồi cũng làm kín hết rồi, cứ tưởng là không ai vào được, cũng không để ý đâu. Mà cũng còn may mà rào kín, không thì còn nhà chị còn mất cả xe máy nữa đấy. Mình trước chú đã nhắc cháu bao nhiêu lần rồi mà cháu không nhớ ra, tại sao là không chừa mà vẫn đi làm cái việc này. Vâng, tại cháu gia đình cháu có tiền sinh hoạt nên là cháu phải đi làm như thế. Chú nghĩ cháu còn trẻ, còn có tương lai mà còn có cơ hội làm lại từ đầu, mà cháu lại đi làm cái việc này, cái việc xấu này thì có xứng đáng là con người được không? Tại không xin được việc làm nên là bị tiền quá nên đi làm như thế. Đấy, tương lai của cháu là rất dài đấy, như thế là còn chưa lấy vợ con gì nữa mà cháu đi làm cái việc xấu xa này thì ai mà chấp nhận được. Cháu ơi, cho cô hỏi một tí hai thứ này. Thế hai cháu mày đi vào nhà cô mấy lần rồi? Có một hôm trước Thằng kia rồi nó lên, dò trước. Đi vào thăm dò xong rồi mới nó cao lên. tháo lấy cái cam phải không? Vâng. Thế hóa ra là cái cam nhà cô cũng bọn mày lấy thôi, còn không biết, cứ tưởng là con rể mang đi sửa. Hóa ra là bọn mày lấy thôi. Tốt nhất các cháu là khai thành thật với công an đi, không thoát được cái tội này đâu. Phải thật. Thằng gì kia ngồi nghiêm túc vào, rồi nó cao lên, nghe rõ chưa? Đấy, bây giờ còn có gì để mà nói không? Đấy, chủ nhà nó đến đấy, đã biết hết rồi, thấy hết rồi. Mà tại sao đâu trước là mày còn trốn làm gì? Trốn nó có thoát được đâu. Bắt được thằng này là mày không bao giờ thoát được. Bây giờ là hai người biết tội gì chưa? Hả? Tại sao mà suốt ngày mà không chịu đi làm mà đi trộm cắp này, không làm việc tốt mà lại đi làm việc xấu này? Nghe rõ gì chưa? Thằng kia, ở đâu cao lên. Đấy, thằng kia, đầu cao lên. À, cái thằng này hôm trước với có một thằng nữa đi vào nhà cô một lần bắt gà rồi, nhưng mà bắt không được đâu. Hôm đấy cũng Chắc chỉ hai thằng này thôi. công an cũng đưa lên đây giải quyết rồi mà. Sao bọn cháu ngang hướng thế? Đã gặp một lần rồi sao chưa chừa mà vẫn đi ăn trộm ăn cắp thế? Thằng này trước là em đã nhắc nhiều lần rồi. Đấy, em cứ nghĩ là nó chừa nhưng mà nó cũng chừa, vẫn là tiếp tái diễn. Đấy. Đấy, bây giờ hai người thế nào? Đấy, nói chuyện với gia đình đi. Cô cho cháu xin cái gì tha thứ cho bọn cháu. Làm sao tha thứ được, bây giờ cái cam cũng mất rồi. Còn cái cam thì buổi tối cháu đi chuộc về con gà. Có cả con gà nữa. Vâng. Ngày chuộc xong buổi tối bọn cháu. Mày vác nó bảo tao trộm cái gì? Thằng này báo láo đấy. Mày lấy cho tao phát. Tao chỉ lấy cái cam thôi. Mày lấy cho còn Không phải cãi nhau đâu, ở đây có công Rút an. cuộc là hai thằng nào lấy cam, thằng nào trộm gà? Cháu lấy cam, thằng này trộm con gà. Có đúng như thế không? Bây giờ đã đi làm cùng nhau rồi, phải cùng nhau chịu thôi, biết làm thế nào. Không phải chối nữa ở đây đấy. Đấy, cô cho cháu xin nhớ được. Buổi tối bọn cháu tìm tiền bọn cháu đền đó. Cái này cô không thể tha thứ được, giao cho công an làm việc thôi, để công an xử thế nào thì xử, nhưng mà
cái mất mát của gia đình cô là bọn cháu phải đền. Bây giờ hai thằng mày có giận không? Đấy, bây giờ là một là hai thằng này bây giờ mày phải viết cái giấy kiểm điểm xong là ký vào đây được thôi. Hai là xử lý phạt hành chính, hai trường hợp đấy. Còn cái cam với lại gà các thứ là phải lấy về trả cho gia đình, cho bà chủ đấy. Cô ơi, bây giờ cái cam thì bọn cháu cũng bán rồi, còn một ít thì nếu mà cô tha bọn cháu thì tối bọn cháu đi chuộc lại trả cho cô, còn con gà thì bọn cháu lỡ ăn rồi. Bọn cháu bây giờ con gà tính ra tiền thế nào thì bọn cháu giả bằng đấy. Nên bây giờ trước mặt công an bọn cháu nói như thế thì cô cũng vẫn nhất trí cái cam là đi chuộc về trả lại cho gia đình cô. Còn con gà thì không biết một con hoặc hai con không biết, bọn mày khai chỉ một con nhưng mà gà nhà cô nhiều lắm, không biết mất mấy con nhưng mà cô dùng 500.000 con gà đấy đấy. Gia đình đã nói như thế rồi, hai thằng này như thế nào, bây giờ tính như thế nào? Thì bọn cháu về tìm tiền thì trả luôn. Nếu mà không tìm được tiền trả cái con gà đấy, cả cái cam đấy không lấy về trả cho Phú, cho nhà cô, là cô sẽ gọi con rể về. Lúc đấy con rể làm đơn kiện, bọn cháu như thế nào cũng chưa biết được. Nếu mà đã nói được như thế phải làm theo lời hứa. Được. Ôi, tha cho cháu cũng lần đầu tiên làm như thế, chót dại quá. Chỉ thằng này nó rủ cháu đi, thằng đấy bị thế. Bây giờ bắt lên công an như thế rồi thì mình còn đủ tội cho tao à? Làm thì cùng nhau chịu đi còn gì nữa. Bây giờ không nói nhiều nữa, bây giờ kể cả bây giờ đổ tội cho ai cũng thế thôi. Cùng nhau đi làm bây giờ cùng nhau kiếm tiền để trả là được, không phải đổ tội cho ai đâu. Đã cùng nhau đi làm rồi chắc chắn phải bàn bạc với nhau mới như thế. Bây giờ đổ tội cho ai, đổ cho một người cũng có ích gì đâu. Thế bây giờ thì chị hai thằng này cũng nói thế rồi thì chị ý kiến của chị như thế nào, có thống nhất là cho nó lấy tiền để lấy cam để giả hay như thế nào, yêu cầu gì không? Vâng, bởi vì hai thằng này cũng còn trẻ thôi, nếu mà họ đã hứa như thế, thống nhất như thế, lấy cam để trả, xong là trả tiền con gà đấy thì chị cũng nhất trí thôi. Nhưng mà chị nghĩ phải bên công an cũng phải cho mỗi người một tờ giấy để người ta viết bản kiểm điểm để Để mà cam kết đúng không? cam kết vào đấy, xong là từ giờ trở đi không đi làm cái chuyện đấy nữa. Rồi nếu mà lần sau hai cháu còn tái phạm sẽ không nói chuyện mà ngồi ở đây nói chuyện thế này đâu, chắc chắn phải có biện pháp khác rồi. Đấy, hai thằng nghe rõ chưa? Vâng. Thế bây giờ hai thằng viết mỗi người một tờ cam kết nhá. Vâng. Không. Đây. Đây. Ghi rõ ràng ở đấy nhá. Cái tờ giấy cam kết này là từ cam kết bản thân mình, từ hứa với bản thân mình sau này không tái phạm cái này cái kia, các cháu phải tự hiểu nhá. Bởi vì cũng thấy các cháu còn trẻ, chắc vừa mới ra trường chưa xin được việc làm mới làm như thế. Lần này thì tha thứ cho thôi, còn lần sau không có cái chuyện này nữa. Dạ. Thì hai thằng này nó cũng nhận tội rồi thì để mình cũng tha thứ cho một lần. Đấy, nhưng mà lần sau hoặc là lần sau tái phạm nữa thì bên đây chúng tôi sẽ xử lý tiếp. Cũng mong là tôi sẽ mạnh tay hơn. Còn hôm nay thì tôi nó cũng ngoan ngoãn nhận tội thôi, thì cứ chỉ tha cho nó một lần. cũng mong là trước mặt công an này hai cháu đã làm giấy cam kết tự hứa với bản thân mình, cũng mong sau này các cháu nên người đừng làm cái chuyện giải tội như thế nữa. Mà cũng may mà gia đình chỉ còn bán được không chế được, không thì sau này là còn làm ra khác xóm thì lúc đấy là còn phức tạp nữa là kìa. Bởi vì nhà chị ở đấy cũng
khuất nữa, nhà cũng không có người hay ở nhà nên là mất cái này cái kia. Bây giờ đấy các cháu thử biết cam Biết kết cả thật nhá. xong là sau này nếu mà sai theo cái tờ giấy này, người ta pháp luật người ta chỉ biết gọi lên, đến lúc tái phạm đấy công an người ta chỉ gọi lên, người ta rửa theo cái tờ giấy này mà làm việc thôi, không có cái chuyện tha thứ lần hai nữa. Thằng Dược kia, mày biết cái thật không? Sao lại viết cái tin tang tin này? Biết không nào đấy? Mày không biết thì mày xem thằng này viết đi. Thằng này còn viết được, mày không biết à? Mày đi làm được mày không biết à? Mình làm như thế nào thì mình biết như thế thôi. Biết không? Đấy, qua câu chuyện hôm nay thì cô cũng mong hai cháu biết điều, đừng mà lần sau đừng tái phạm những công việc như thế này nữa. Lần sau không có cái chuyện mà tha thứ như thế này đâu. Bởi vì bố mẹ các cháu cũng nuôi các cháu ăn học nên người bây giờ lại đi làm công việc thế này, bố mẹ biết thì cũng lo lắng và đau lòng lắm đấy. Thôi chú ạ. Chú ơi. Được rồi. Đấy, hai thằng đã viết cam kết đấy hết rồi. Đấy, lần sau còn tái phạm nữa là tôi sẽ dựa vào cái này tôi sẽ giải quyết đấy. Lúc đấy là mạnh tay đấy chứ không phải là ấy đâu. Tha thứ cho như lần này đâu. Đấy. Bây giờ được rồi, cô cứ đi về trước đi. Thì cô xin phép về trước nhé. Lần sau mà còn tái phạm nữa là lúc đấy là không tha cho đâu, phải ngồi tù đấy chứ không đơn giản đâu. Đấy, đây đã có án ở đây rồi. Đấy, không thể tha thứ được. Các cháu còn trẻ tuổi này mà các cháu mà đi làm cái việc này là sai phạm pháp luật đấy, cho nên là mình phải biết rằng là mình còn trẻ, mình còn có tương lai, mình còn rất lâu dài. Đấy, mình làm thế này sau này là để làng xóm người ta loạn à, đúng không? Đấy, còn là cái tiền gà với cam các thứ nhá là phải trả cho người ta đấy, trả cho gia đình ấy. Đấy, đã viết vào đây cam kết đây rồi thì phải thực hiện cho đúng theo cái tờ cam kết này nhá. Đấy, nếu mà sai thì chúng tôi là tiếp tục gọi chúng mày lên đấy. Tưởng là ai, hóa ra là cái thằng đấy hôm trước đã, hôm đấy có cả con rể con ở nhà đã bắt ra một lần không được rồi, vẫn rủ dê nhau về. Tưởng ai, mất cả cái cam mà mình không nghi ngờ. Cứ tưởng là con rể tháo đi sửa, thấy bảo không kết nối được, nó không khai còn không biết. Cứ đến công an người ta khép cái gì cũng ra hết, đã bắt được con gà nữa rồi. Không khéo còn hai cái thằng, cái hôm hai mẹ con đi chợ về gặp bảo vặt lá, nghi lắm. Không khéo hai cái thằng đấy còn nghi, gặp mình là họ giả vờ bảo vặt lá giang, có công an cái gì họ cũng nhận hết. Hai cháu về nhà là phải chấp hành theo luật nhé. Đấy, phải hứa với chú rằng về nhà không trộm cắp này. Đấy, không cờ bạc các thứ này, không hút hít này. Đấy, phải chấp hành tốt đấy. Nếu không chấp hành tốt, ở đây đã ghi vào cam kết đây hết rồi. Đấy, lúc đấy là đừng có trách bảo là thế này thế nọ kia nhé. Đấy, nghe rõ chưa? Về là tuyệt đối không được làm những cái gì sai trái pháp luật. Đấy, nhớ chưa? Nghe rõ chưa? Rồi.
Thôi còn cái điện thoại này sẽ trả cho nó được nhá. Đấy. Về là phải ngoan ngoãn đấy, không được đi làm việc này việc kia, đi trộm cắp các thứ đi nhá. Nếu mà còn tái phạm nữa là lúc đấy là chú không tha không thả ra đâu, cho ngồi tù đấy, nghe rõ chưa? Rồi thế bây giờ xong việc là đi về đây. Chú ạ, con cháu xin phép. Rồi thì thế. Thấy chưa? Rủ nhau làm mấy cái việc đấy làm gì? Không đủ ăn đâu. Sao mày đứng bắt không khai ra ít này nhé. Không khai họ ở dưới đấy. Có thả. Về đi ít. Thấy người nhà nó trong đấy đang chạy con một luôn. Mày thì vãi. Tao kỳ bảo đang ở trong bếp. Vào đi cùng. Con ạ, cái cam nhà mình ấy có phải chồng con mang đi sửa đâu. Hôm nay lên trên họ mới nói với công an họ lấy tôi, họ còn vào hôm trước rồi. Và hôm trước họ vào nhà mình xong họ còn tháo cả cam xong mới lấy nồi mình mới gặp. Còn lấy cả gà nữa, họ khắc nhận hết rồi. Hôm đấy hai mẹ con mình đi chợ gặp hai cái thằng kia ở trên đấy, giả vờ bảo lấy lá giang ấy. Mẹ cũng nghi rồi, nghĩ cái gì đi lấy lá giang mà mặc quần đùi. Hóa ra là hai cái thằng đấy, nó vào đây lấy đồ của mình rồi. Có một thằng khoác cái bao nữa. Xong mẹ cũng tưởng là lá giang thật. Và nó vào lấy cam xong là lấy con gà nữa. Xong bây giờ công an lên người ta, hai thằng đấy cũng khai hết rồi. Bảo là mai đi chuộc cái cam về lắp cho nhà mình. Xong là con gà đấy mẹ cũng không biết to hay bé, mà mẹ bảo lấy 500.000. Họ cũng nhận hết rồi. Họ bảo mai ngày kia họ khắc đi chuộc, khắc đem đến tận đây trả cho mình. Mà không biết có phải công an bảo cũng là còn trẻ, cũng là giải quyết cho nó, họ cũng nhận trả hết cho mình rồi. Cũng bảo là người ta sẽ đi chuộc cái cam về lắp cho mình. Xong là con gà đấy mẹ lấy 500.000 cho nó xong đi. Làm cả ngày. Không ngờ mà họ đã lấy tận hôm trước. Hai mẹ con đi chợ về ngồi đây mẹ cứ nghĩ là tưởng chồng con mang đi sửa vào nhà. Mẹ nói rồi kiểu gì
lên công an người ta khép sẽ ra hết, họ khắc khai hết. Nếu mà họ không khai làm sao mẹ biết là người ta trộm cả gà. Gà nhà mình thì nhiều, toàn thả, trộm cả gà. Lấy cái cam đấy mẹ còn đang định gọi điện hỏi chồng con xem có phải mang đi sửa không, mà chưa kịp gọi điện, hóa ra là bọn đấy lấy. Cứ nghĩ là công an không làm được gà, công an cái gì họ cũng làm được gà hết. Không biết họ đã làm, mỗi người làm một cái bản kiểm điểm hứa cam kết với công an rồi, bảo là chắc chắn họ sẽ đi chuộc lại cái cam, xong là lấy tiền về đền cho mình. Công an cũng nói như thế, họ nói như thế, không biết họ có làm được không. Nếu mà họ cũng lấy cái cam về đến đây mẹ phải bắt họ lắp lại xem là nó có đúng của mình không, sợ tí người ta lại đi lấy cái cam cũ của người ta về xong giả vờ bảo của mình. Không phải mỗi cái thằng đấy đâu, đúng 2 thằng thật. Hôm đi lên đấy công an gọi lên thấy một thằng, có một thằng là trước thằng phòng thuê rồi, về một lần rồi. Đấy, nó biết đường rồi đấy. Thằng đấy là thằng Thủy. Đấy, đúng là 2 cái thằng đấy thật mà. Đấy, cái hôm con chạy ra tìm mẹ, con bảo 2 thằng, đúng 2 thằng thật. Có một thằng bảo không vào nhà đâu, nó cho thằng kia vào, trèo lên ghê lắm thôi, bọn đấy ghê thật. Thế mà giàu như thế mà không vào được, giỏi thật đấy. Con cho gà cho vịt ăn hết kìa.